Sáng này bấy được một con ở dưới. Năm ngoái bấy được một con bên này. To. Có. Chứ to không to như con này. Bán được bao nhiêu? Con 10 to hơn tí. Con này bia khoảng bao nhiêu? Con này á, con này là con 10 thôi. Con này con điếu á. Ủa, Chí. chị. Vâng. Con này chắc phải tầm khoảng cân không? Cân 7 đấy. À, nó bẫy con gà rừng hay con gì? À đây anh bẫy được cái gì? Không, con này là con 10. Con mồi à? Vâng. Thế con gà con kia? Cả con là con gà Gà mình nữa. chi. Cá mình nữa. Gà Cá mình. mình. Ồ, cân 7 cơ à? Cân 7 đấy. Nhưng mà con này nó biết bay hay nó có bay được không anh? Bay chứ, nó bay ác đấy. Ác lắm rồi. Ồ, Nhưng mà mình buộc nó chân nó làm sao đi được nhỉ? Vâng. Ở trong lồng Dù là mình lú bấy mình thả đi, thả là mình cũng cần dây mà. bay. Ở đây có nhiều không? Đây có máy quàng ở trên này cũng có máy quàng. Nghe tiếng à? Đấy. Anh nghe thấy tiếng à? Vâng. Nhưng mà nó khôn nhỉ? Vâng đúng rồi. Cái loại này không có 10 không bấy được đâu. Anh bay lưới à hay bay kiểu gì? Bấy dài thôi. Bay dây á? Dài đuôi ngựa. Vâng. May quá nhỉ? May này gặp anh không đúng rồi. Mang một túi tải